Thương hiệu vui chơi giải trí Sun World hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Chào mừng quý vị đến với chương trình Đấu trường Võ Nhạc. Thưa quý vị, chương trình Đấu trường Võ Nhạc do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty truyền thông giải trí Điền Quân thực hiện và với sự đồng hành của thương hiệu vui chơi giải trí Sun World. Và tôi là Thúy Vân, người dẫn chương trình. Đấu trường Võ Nhạc là chương trình truyền hình thực tế đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam cũng như trên toàn thế giới kết hợp 3 yếu tố: võ thuật, âm nhạc, vũ đạo và đặc biệt là mang võ thuật đến gần hơn với tất cả quý vị khán giả. Vì vậy, các thí sinh của chúng ta ngày hôm nay sẽ mang đến rất nhiều các tiết mục bất ngờ cho tất cả quý vị. Thưa quý vị, và tại chương trình Đấu trường Võ Nhạc thì chúng ta sẽ có 20 nhóm thí sinh, mỗi nhóm từ 7 đến 9 thành viên đến từ nhiều bộ môn võ khác nhau. Và các bạn sẽ phải tranh tài trên sân khấu này để trở thành quán quân của chương trình Đấu trường Võ Nhạc. Và các nhóm thí sinh sẽ trải qua 6 vòng thi. Chúng ta sẽ có vòng 1, vòng thượng đài, vòng 2, vòng tranh tài, vòng 3, quyết đấu, vòng 4, đại chiến và sau đó sẽ là vòng bán kết. Và cuối cùng, vòng tìm ra quán quân, đó chính là vòng chung kết. Và tất nhiên, bất cứ cuộc thi nào cũng sẽ không thể thiếu những người cầm cân nảy mực và sẽ đưa ra những lời nhận xét, những lời góp ý cũng như là số điểm dành cho các thí sinh của chúng ta. Và hãy cùng chào đón những vị giám khảo quyền lực của Đấu trường Võ Nhạc. Xin được giới thiệu biên đạo múa John Huy Trần. Xin được giới thiệu võ sư diễn viên hành động Gemma Nguyễn. Và vị giám khảo cuối cùng xin được giới thiệu siêu mẫu quốc tế Minh Tú. Đầu tiên cho Thúy Vân hỏi chị Gemma đi. Được biết là chị có một thời gian dài hoạt động ở quốc tế. Thì đâu là lý do chị quay trở về Việt Nam và nhận lời tham gia chương trình Đấu trường Võ Nhạc trong vai trò giám khảo? Trước hết, Gemma xin chào khán giả của Đấu trường Võ Nhạc. Cái câu hỏi này rất là hay. Gemma xin trả lời bằng tiếng Anh được không? Yes. I decided to accept the offer to come here. First off, I was very surprised and flattered to be asked to participate in this show. I've always wondered what it'd be like to work in Vietnam. I'm a Vietnamese American, but Vietnamese at heart. So I've always wanted to know what it'd be like to come here and participate in a show like this, so amazing like this. And I've always been curious about the martial arts here in Vietnam. You don't see much of it on TV or on commercials or even the internet. So I was curious to see what the talent is like here in Vietnam. So I'm really excited and really curious to see what talent, what Vietnam has to offer in the martial arts. Wow, thank you so much. Nhưng mà mình tới chương trình này rồi chúng ta sẽ có nhiều bộ môn võ khác nhau. Không biết là trước đây là chị Gemma đã từng học hay là từng thi đấu trong một bộ môn võ nào đó, hoặc là cái môn nào mà chị yêu thích nhất được không ạ? Bắt đầu là chị lúc đó 5 tuổi học Taekwondo. Học bây giờ tới 4 đẳng rồi. 4 đẳng học tới đai đen là đi thi Sport Karate là NASCA Circuit ở bên Mỹ. Thi đó khoảng 8 tới 10 năm là chị được gọi qua bên Hollywood để làm cho film and television, cho movie với lại TV á. Rồi chị làm đó khoảng được thời gian ít nhất 10 năm rồi á. Wow. Chị biết đâu là mình thấy thí sinh nào được rồi chị cũng mời sang Hollywood chung luôn nha chị. Dạ. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng trò chuyện với siêu mẫu Minh Tú. Được biết là chị tham gia rất là nhiều các chương trình truyền hình thực tế, nhưng mà chắc đây là lần đầu tiên mình ngồi giám khảo một chương trình về võ thuật và âm nhạc và vũ đạo, đúng không ạ? Thì bây giờ cái cảm giác của chị nó như thế nào? Cái cảm giác của Tú thì cảm thấy là mình rất là vui, mình rất là náo nức và mình cảm thấy rất là nôn nao để chờ đón những cái màn trình diễn của tất cả các bạn. Tại vì riêng cái bản thân mình, ngoài cái ngành nghề người mẫu mà mình theo đuổi thì bản thân mình cũng rất là thích các bộ môn thể thao cũng như là thích dance và cũng
rất tìm hiểu về những cái đó, thì đây có thể là một cái cơ hội để mà mình có thể nhìn được tất cả các bộ môn võ thuật, cũng như là được phối hợp với âm nhạc, cũng như là trên một cái sân khấu nó rất là hoành tráng, và cũng mình hy vọng rằng và mình chắc chắn rằng mình sẽ có những cái cảm xúc rất là hân hoan. Anh ơi, Yes. hôm nay mình đến đây với chương trình mà kết hợp vũ đạo rồi võ thuật Yes. rồi âm nhạc nữa, thì cái điều gì mà anh đang mong chờ ở các bạn thí sinh? Tại vì chắc chắn em nghĩ là trong 3 người thì anh sẽ là người khó nhất. Anh đang mong chờ một cái gì rất là thú vị. Không phải một mình anh mà anh nghĩ nguyên khán giả ở đây và ở nhà xem chương trình trên TV đó rất là tò mò cái chương trình của mình sẽ có cái gì trên cái sân khấu. Với anh thì anh thấy nó rất là hợp, vì anh biết nhảy, anh cũng học võ thuật từ 5 tuổi đến 20 tuổi. Thì anh mong chờ một cái gì rất là hoành tráng, rất là máu lửa. Anh muốn các nhóm chia sẻ cho Việt Nam là võ thuật ở Việt Nam là thế nào. Ok, em sẽ tóm lại nha, mang võ thuật đến gần hơn khán giả. Đúng rồi. Vâng, và chắc chắn là với bộ ba giám khảo rất là đáng yêu, dễ thương như thế này, cũng như là những phần trình diễn của thí sinh, thì chắc chắn là chúng ta sẽ mang võ thuật đến gần hơn. Và một lần nữa xin được cảm ơn 3 vị giám khảo, và xin mời quý vị sẽ quay trở lại ghế của mình. Một điều đặc biệt nữa của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc, đó chính là trong mỗi tập chúng ta sẽ có một giám khảo khách mời. Và bây giờ hãy cùng chào đón vị giám khảo khách mời trong tập phát sóng đầu tiên. Xin được giới thiệu diễn viên Vân Trang. Được biết là chị đã rất là thành công qua các vai diễn ở trên truyền hình, điện ảnh, thậm chí là vừa rồi là một vở kịch mới nữa. Thì lý do nào mà chị nhận tham gia chương trình Đấu Trường Võ Nhạc? Khi nhận lời mời thì biết được là võ thuật sẽ kết hợp cùng với âm nhạc, một cái điều rất là lạ, rất là mới. Và Trang cũng đang hy vọng là mình sẽ thấy được nhiều môn võ rất là hay mà chỉ có Việt Nam mình có thôi. Chắc chắn là như vậy rồi. Mà bây giờ chúng ta nói đến võ thuật, đặc biệt là chị là một diễn viên mà em thấy là chị hóa thân được rất là nhiều những dạng vai khác nhau. Không biết là sắp tới chị sẽ có một dự án gì liên quan đến võ thuật không ạ? Từ trước tới giờ là Trang vẫn rất là chờ đợi một cái vai diễn mà đòi hỏi mình phải đánh đá đồ đó. Tại vì cơ bản thì ngày hôm nay mặc bộ đồ cũng hơi men một tí xíu, là hy vọng là có anh nào mà đánh võ mà rủ mình lên đánh ấy, mình cũng lên luôn á. Chắc chắn là lát nữa là sẽ có cơ hội luôn chị. Vâng, xin được cảm ơn diễn viên Vân Trang rất nhiều. Và xin mời chị sẽ quay trở lại ghế của mình. Thưa quý vị, và để hiểu rõ hơn về luật chơi của vòng thượng đài, bây giờ xin mời quý vị sẽ cùng hướng mắt lên màn hình. Vòng 1 với tên gọi Thượng đài. Trong vòng này, top 20 nhóm sẽ được chia thành 4 bảng A, B, C, D. Mỗi bảng 5 nhóm. Mỗi tuần các nhóm trong cùng một bảng sẽ thi đấu với nhau theo chủ đề tự chọn, và nhóm có số điểm thấp nhất sẽ phải ra về. Cách thức chấm điểm: sau mỗi phần trình diễn, ban giám khảo sẽ chấm điểm từng nhóm, lấy điểm trung bình trên thang điểm 10. 3 nhóm có số điểm cao nhất sẽ trở thành nhóm an toàn. 2 nhóm còn lại bước vào vòng nguy hiểm. Sau đó 101 khán giả tại trường quay bình chọn một lần duy nhất cho một nhóm mà họ yêu thích. Nhóm có số phiếu bình chọn thấp hơn sẽ bị loại. Sau 4 bảng thi, 16 nhóm sẽ bước vào vòng tiếp theo. Vâng, như vậy là quý vị đã hiểu rõ được luật chơi của vòng thượng đài. Và ngày hôm nay sẽ là ngày thi đấu của các thí sinh nhóm bảng A với chủ đề là tự do. Thì các thí sinh của chúng ta sẽ lên sân khấu trình diễn những tinh hoa của bộ môn võ mà mình đang theo đuổi. Và bây giờ chúng ta hãy cùng chào đón sự xuất hiện của các thí sinh trong bảng A. Xin được giới thiệu nhóm Thanh Long. Xin được giới thiệu nhóm Tốc Độ. Và sự xuất hiện của nhóm Bopinam 1938. Đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam. Và cuối cùng là nhóm 2 giờ sáng. Và thưa quý vị,
Khi mà các nhóm đang tập luyện thì tôi và giám khảo John Huy Trần đã có cơ hội một lần đến xem các bạn đã tập luyện như thế nào và chuẩn bị như thế nào cho vòng thi này. Và bây giờ để xem phần chuẩn bị của các nhóm, xin mời quý vị khán giả cùng hướng mắt lên màn hình. Xin chào các bộ sinh đến với buổi training ngày hôm nay thì mình sẽ tự giới thiệu mình là biên đạo Giao Giao. Mong hôm nay là một buổi training đáng nhớ. Chân bên phải mọi người nhón chân lên nhìn vào, đồng thời lấy cái gối xoay vào, xoay nhẹ vào. Giao ưu tiên vào những cái gọi là cảm thụ âm nhạc. Tại vì cái cảm thụ âm nhạc đó bên Taekwondo làm rất tốt. What's up? Khỏe không? Mới tập gì ạ? Khó hay dễ? Cái cảm giác của mình lúc gặp mấy bạn thì mình rất là hứng khởi và mình đang rất là mong chờ và mong muốn xem tài năng của các bạn. Có một người anh quên giới thiệu, một người rất là đẹp, người dẫn chương trình của đấu trường võ nhạc, đó chính là Á hậu quốc tế Thúy Vân. Khi mà Vân bước vào á, nhìn thấy tất cả các bạn thì mình cảm thấy giống như là mình được quay trở về cái thời gian mà mình còn là vận động viên á. Thì Taekwondo tập một bên, rồi võ cổ truyền tập một bên. Cái xong rồi mình bước vào mình thấy tất cả các bạn đang rất là hăng hái ha, và đang rất là tâm huyết với những cái gì mà các bạn đang cố gắng thể hiện cho quý vị khán giả. Hồi nãy mình mới được chị biên đạo chỉ cho 2 động tác nhảy. Bây giờ mình sẽ chỉ cho 2 động tác nhảy đó. Ok. Một số bạn sẽ thấy rất là thoải mái vì mình biết nghe nhạc. Một số bạn khác sẽ có thể là không cảm nhận khi biết được cái beat của âm nhạc. Đó rất là quan trọng. Các bạn ơi, chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa cho đội Taekwondo. Thật ra là Vân muốn các bạn lên đây để các bạn hướng dẫn cho Vân làm thế nào để mà chúng ta có thể tạo ra được một không khí, cũng như là chỉ cho khán giả đang xem truyền hình thấy là võ thuật chúng ta cũng có thể kết hợp được với âm nhạc, đúng không? Giống như là những gì mà đấu trường võ nhạc đang mang lại. Và chúc cho các bạn sẽ có một vòng thi thật tốt, được không ạ? Và bây giờ chúng ta hãy đến với phần dự thi của nhóm thí sinh đầu tiên. Đó chính là các thí sinh đến từ môn phái Thanh Long Võ Đạo. Và để xem họ sẽ mang những tinh túy của môn phái mình đến với sân khấu này như thế nào. Hãy cùng chào đón nhóm Thanh Long. Bạn, chúng tôi là nhóm Thanh Long. Chúng tôi đến từ môn phái Thanh Long Võ Đạo. Đặc trưng của môn phái Thanh Long Võ Đạo là cương nhu phối hợp, 70% là nhu, 30% là cương. Chủ yếu là các đòn nhập nổ ngắn tấn công đối phương, có thể sử dụng tay không hoặc luân phiên. tôi đặt tên nhóm là Thanh Long, cũng là tên môn phái Thanh Long Võ Đạo. Thanh Long là rồng xanh, rồng là biểu tượng cho sức mạnh.
Chúng tôi hy vọng đem sức mạnh của môn phái hòa cùng đấu trường võ nhạc. Chúng tôi có nền tảng về võ thuật và cũng thường hay đi biểu diễn, nhưng chỉ biểu diễn trên nền nhạc. Và bây giờ khi tiếp xúc với vũ đạo, nhóm chúng tôi gặp một chút khó khăn. Giai đoạn đầu các thành viên trong nhóm chưa nghe được nhịp nhạc cũng như chưa làm quen các động tác về vũ đạo. Tuy nhiên sau khi tiếp xúc với vũ đạo, nhóm chúng tôi rất hào hứng tập luyện và sẽ quyết tâm mang đến cho khán giả một màn trình diễn thật tốt. Khi đến với chương trình đấu trường võ nhạc, chúng tôi được trải nghiệm, thấy được sự sáng tạo giữa võ thuật kết hợp với âm nhạc, vũ đạo. Qua đó, muốn giới thiệu môn võ cổ truyền đến với mọi người. Ở vòng thượng đài, ngoài thể hiện màu sắc truyền thống, chúng tôi còn muốn thể hiện sự sáng tạo, thú vị. Còn thú vị thế nào thì các bạn hãy chờ xem nhé. Thanh Long! Thanh Long! Và đây chính là phần trình diễn của nhóm Thanh Long. Wow, và thật sự nói một cái phần mở màn mà hết sức tuyệt vời. Không có một khán giả nào còn ngồi trên ghế, tất cả mọi người đứng lên và nhún nhảy theo cái vũ đạo của các bạn. Một tràng pháo tay nữa cho nhóm Thanh Long được không ạ? Và ban giám khảo của chúng tôi, xin mời chị Vân Trang. Chị thấy nhóm Thanh Long của chúng ta với phần chào sân này như thế nào ạ? Đây là cái tiết mục đầu tiên. Các bạn làm cho Trang cảm thấy là hiểu rõ hơn về đấu trường võ nhạc là như thế nào. Các bạn chơi được rất là nhiều loại binh khí đúng không? Thì môn võ của mình là chơi được những loại binh khí nào vậy? Dạ, nhóm Thanh Long em thuộc một môn võ cổ truyền có thể sử dụng được rất nhiều loại binh khí như côn, kiếm, siêu, đao, quạt, dù, thương. Là dùng quạt được luôn á? Dạ được. Thật sự là ngày hôm nay các bạn sử dụng cái đạo cụ là quạt. Trang cảm thấy là rất là uyển chuyển, và các bạn phối trên một cái nền nhạc có rất là nhiều cái để các bạn thể hiện và khai thác. Thì Trang cảm thấy rất là thích, và tới cái lúc mà nhạc cao trào, thật lòng là Vân Trang rất là muốn đẩy cái ghế ra và đứng lên nhảy luôn á. Rất là hay đúng không anh? Yes. Anh thấy cái bài tụi em làm trên sân khấu nó hay, rất là hay hơn cái clip.
vì lúc anh xem cái phần tập trong cái clip vừa rồi đó, anh rất là lo lắng. Dạ. Anh muốn hỏi ai là biên đạo múa giúp tụi em trong cái bài này? Dạ là chị Thi Trần. Thì Thi Trần. Ok. Thì mình phải nói một chút xíu về biên đạo nhá. Vì biên đạo chắc chắn phải gặp rất là nhiều khó khăn lúc làm việc với các em. Tại vì lúc xem cái clip và mấy cái động tác tụi em tập mấy cái động tác nhảy đó, trong cái clip anh thấy là tụi em rất là Căng thẳng hả anh? dạ căng thẳng, nhưng sau đó tụi em lên cái sân khấu và mấy cái động tác nhảy của tụi em rất là đều, rất là mạnh. Thì tụi em phải cảm ơn chị Thi Trần rất là nhiều nha. Và một cái nữa là vì tụi em là chuyên về mấy cái loại bình khí khác nhau đúng không? Thì hôm nay với cái quạt, cái này anh cũng nói là cái quạt là cũng là một cái chuyên môn của các em đúng không? Nó có nhiều phần nó chưa đều lắm nha. Thì nếu mà mình chuyên về cái mà nhiều loại bình khí thì anh muốn cái phần đó nó tốt hơn nhiều nhá. Nhưng so với cái clip, cái đó là anh không biết mấy ngày mấy tiếng tụi em tập, đến ngày hôm nay trên sân khấu anh thấy cái sự tiến bộ rất là rõ nhá. Thì chúc mừng các em về cái điều đó. Vâng, xin được cảm ơn phần nhận xét của giám khảo John Huy Trần. Vậy chị Gemma, chị thấy như thế nào ạ? Gemma thấy cái mở đầu á rất là tốt, rất là hay. Hai cái nhảy á, cái lỗ mèo đó nó vừa cao mà nó vừa hào hứng. Gemma rất là thích. Và nữa là Gemma muốn hỏi các bạn nói mới bắt đầu học nhảy thôi phải không? Học được bao lâu rồi? Dạ 1 tháng rồi chị. Trời, mới 1 tháng thôi đó hả? Wow. Là trước đây là nhóm này chưa bao giờ tập nhảy, không có biết cái gì về nhảy luôn, đúng không? Chỉ biết võ thôi. Wow, quá giỏi rồi á. Gemma coi cũng không biết luôn á, nhìn giống như là rất là tự nhiên, rất là tốt. Cho nên chúc mừng các bạn. Một cái điều nữa Gemma muốn nói á là Gemma thấy múa quạt rất là đẹp. Cũng ít khi mà thấy cái binh khí này, cho nên thấy vui lắm. Nhưng mà cẩn thận, tại cái quạt đó có thể là điều tốt, điều mạnh cho các bạn, mà cũng có thể là điều yếu. Cái điều tốt á, là khi đứng trong cái hàng thẳng á, làm ra mấy cái hình ảnh nó rất là hay, thì còn đẹp luôn á. Nhưng mà cẩn thận, cái quạt nó có cái tiếng động, nó dễ nghe. Khi mình mở ra đó, nó không có đều á, sẽ biết liền, biết rõ lắm. Chú ý cái chỗ đó thôi. Nhưng mà tổng cộng á, thì rất là hay, chị rất là thích. Cảm ơn em. Cảm ơn chị ạ. Cảm ơn giám khảo Gemma Nguyễn. Và sư mẫu Minh Tú, xin mời chị đưa ra lời nhận xét của mình. Khi mà chị đọc với cái thông tin tụi em chưa có biết về âm nhạc, chưa có bao giờ có cái cảm thụ với âm nhạc, thì lúc mà các em đi ra thì chị nghĩ là chắc là không có cảm nhận nhiều. Nhưng mà khi các em trình diễn á, thì chị phải nói rằng là cái phần trình diễn này nó có rất là nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau. Chị ngồi đây chị cảm thấy nó rất là thăng hoa, và chị không có thấy là các em có cái khuyết điểm về cảm thụ âm nhạc. Cái nhạc nó phối cũng hay, nhưng mà chỉ có một cái chút nhỏ là khi mà cái bạn gái mà mình đứng cái quạt đầu tiên á, mình giống như là cái linh hồn của nguyên cái đội, đúng không? Lúc đó phải chi ánh mắt của em bỏ thêm chút thần thái nữa. Đó là một cái rất là tuyệt vời. Và cái thứ hai mà Minh Tú đánh giá rất là cao, có nghĩa là các bạn có một cái teamwork rất là good, rất là tốt luôn. Và chúc mừng các bạn. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn phần nhận xét của giám khảo. Và bây giờ xin mời 4 vị giám khảo của chúng ta sẽ chấm điểm cho nhóm Thanh Long. Đầu tiên xin mời diễn viên Vân Trang. điểm. Và tiếp theo xin mời siêu mẫu Minh Tú. Chín điểm của siêu mẫu Minh Tú dành cho nhóm Thanh Long. Xin mời anh John Huy Trần. 7 điểm. Và cuối cùng xin mời giám khảo Gemma Nguyễn. 8,5 điểm. Và điểm trung bình của đội là 8.1. Xin chúc mừng các bạn. Mời các bạn lui về sân khấu và chúng ta sẽ đến với phần sau nhé. Xin cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại. Đây là lần đầu tiên chúng tôi được đứng trên một sân khấu võ nhạc lớn như vậy.
cho nên sẽ không thể tránh khỏi những thiếu sót của mỗi thành viên. Vì vậy bài thi chúng tôi thực sự cũng chưa hoàn hảo lắm, chưa đúng như mong đợi. Và nếu có cơ hội đi tiếp vào vòng sau, chúng tôi sẽ cố gắng tập luyện hết sức để có thể chinh phục ban giám khảo và lấy thêm nhiều cơ hội đi tiếp vào những vòng trong nữa. Thái Long, quyết tâm! Chúng ta đã được thưởng thức một phần trình diễn rất tuyệt vời của nhóm đầu tiên, đó chính là nhóm Thanh Long. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thi của nhóm tiếp theo, đó chính là một đại diện đến từ bộ môn Vô Vi Nam. Và hãy cùng chào đón nhóm Vô Vi Nam 1938. Xin chào tất cả các bạn. Chúng tôi là Vô Vi Nam 1938. Chúng tôi đến từ đội tuyển Vô Vi Nam thành phố Hồ Chí Minh. Bộ môn Vô Vi Nam ra đời năm 1938. Chúng tôi muốn giới thiệu đến các bạn 5 cột mốc lịch sử ra đời quan trọng của Vô Vi Nam. Vì vậy tên nhóm chúng tôi là Vô Vi Nam 1938. Chúng tôi góp rất nhiều thành tích và giữ vững ngôi nhất toàn đoàn cho đội tuyển thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài ra chúng tôi vẫn là lực lượng nòng cốt của đội tuyển Việt Nam thi đấu nhiều giải trong nước và quốc tế. Cũng như những môn thể thao khác, tập luyện Vô Vi Nam chúng tôi cũng đã gặp rất là nhiều khó khăn. Đó là những khó khăn về chấn thương. Sau mỗi tấm huy chương đều là mồ hôi, công sức của chúng tôi. Nhưng vì một cờ sắc áo, vì vinh quang, danh dự của mỗi cá nhân, chúng tôi đều phải nỗ lực tập luyện và thi đấu hết mình. Mỗi tấm huy chương đều chứa đựng những cung bậc cảm xúc và là những trải nghiệm đáng nhớ trong cuộc đời của vận động viên. Ngoài ra những đòn đặc trưng của Việt Nam là có những đòn dựa trên nền tảng võ vật dân tộc. Vô Việt Nam chúng tôi còn có những đòn khóa gỡ, những đòn té ngã và đặc biệt là đòn chân tấn công. Chúng tôi dùng chân để kẹp cổ quật ngã đối phương. Võ nhạc là một khái niệm hoàn toàn mới đối với bộ môn của chúng tôi. Theo nhóm chúng tôi hiểu thì võ là những động tác mạnh mẽ, kết hợp với nhạc là những vũ đạo uyển chuyển nhẹ nhàng. Chúng tôi đến với chương trình đấu trường võ nhạc là nhằm để thúc đẩy, quảng bá Vô Vi Nam, mang Vô Vi Nam đến gần gũi hơn với người Việt. Có một vấn đề, chủ đề của nhóm là hồi ký. Thì qua chủ đề này thì nhóm muốn kể đến người xem về lịch sử hình thành và phát triển của môn phái Vô Vi Nam bằng một phong cách hoàn toàn mới, đó là võ nhạc. Đến với đấu trường võ nhạc, chúng tôi hứa hẹn sẽ đem đến cho các bạn các màn trình diễn hấp dẫn, đặc sắc, thú vị và đầy sáng tạo. Chúng tôi là Vô Vi Nam 1938, học võ Việt, yêu nước Việt.
Và đây chính là nhóm Vô Vi Nam 1938. Không biết là anh John Huy thấy tiết mục vừa rồi như thế nào ạ? Đây là cái tiết mục anh đang mong chờ trong chương trình của mình. Một cái tiết mục y chang như vậy. Trong cái bài này về cái đồng đều, nó có một lần cái tổ hợp của mình nó không có đều lắm, nhưng anh cũng bỏ qua vì tất cả mọi thứ còn lại hấp dẫn nè, đặc sắc nè, sáng tạo, thú vị, rất hay nhá. Chúc mừng các em hết bài này. Mà anh ơi, có nghĩa là em cảm giác như cái lúc mà các bạn làm lỗi đó có nghĩa là các bạn đang freestyle thôi chứ không có phải là làm lỗi luôn đó anh. Có nghĩa là nó làm em bị ngẩn ngơ đó. Tại làm lỗi mình làm giống như là mình tiếp tục dạ, mình thấy là nó cố ý làm như vậy. Đúng rồi, thành ra là giống như freestyle thôi, thành ra là ngẩn ngơ các em ơi. Trời ơi, bốn bạn nữ quắc quá, đã dễ sợ luôn. Mà rất là thích cái nhóm này tại vì mấy bạn nữ á hình như là mạnh hơn mấy cái bạn trai trong cái nhóm này. Nói thiệt có rất là mạnh mẽ, làm cho mình rất là vui. Khả năng trong cái group này rất là cao. Biết nhìn tới biết liền. Chuyên nghiệp mà. Chuyên nghiệp mà, đúng rồi, trong đội tuyển thành phố mà. Nhưng mà em thích cái là có nghĩa là nhạc rất là ra những cái động tác. Tuy nhiên thì mình thấy được hết tất cả những cái chiêu thức của cái bộ môn võ của các bạn ở trong này rất là rõ luôn. Thành ra là đây là một cái cách rất là tốt để các bạn mang cái môn võ của mình đến gần hơn với các bạn trẻ, mà các bạn mà chỉ thích suốt ngày nghe nhạc, nhảy đùng đùng đó. Mai mốt là biết đâu bây giờ không đi học nhảy nữa mà là đi học võ để nhảy nhạc sao anh? Em thấy hay lắm, rất là hay các bạn ơi. Cho Vân hỏi là với cái phần trình diễn vừa rồi thì các bạn mất bao nhiêu thời gian để tập luyện? Dạ, phần biểu diễn vừa rồi thì nhóm của chúng em là tập từ được hơn 1 tháng rồi chị. Hơn 1 tháng rồi. Nhưng mà ở đây thì mình có 8 bạn, bạn nào biết nhảy trước? Dạ, trong nhóm em thì chỉ có những bạn biết nhảy trước về những cái đơn giản mà nhiều khi đến nhiều nó còn sai. Nhưng mà qua một cái thời gian mà làm việc với lại biên đạo thì tụi em học được rất là nhiều. Và tụi em mong muốn rằng trong chương trình này sẽ được học thêm được nhiều hơn nữa. Biên đạo là ai? Dạ, chị biên đạo Thi Trần ạ. Và vừa nãy thì Vân thấy là siêu mẫu Minh Tú cặp Vô Vi Nam chắc chắn là chị rất là hào hứng với cái phần trình diễn vừa rồi. Không biết là nhận xét của chị như thế nào ạ? Cái thông tin được biết là ở đây mình đã có 10 năm kinh nghiệm rồi. Mình từng đoạt rất là nhiều giải thưởng quốc tế. Mình toàn là huấn luyện viên. Thì cái lý do vì sao mà mọi người tham gia vào đấu trường võ nhạc? Em xin được thay mặt cho tất cả các bạn của nhóm Vô Vi Nam 1938 xin trả lời chị là mặc dù là tụi em đã có rất là nhiều kinh nghiệm để đi thi đấu, tập luyện có khi là tập luyện từ khi nhỏ, nhưng mà đối với đấu trường võ nhạc thì nó là một cái gì đó hoàn toàn mới chị. Nó không có nằm trong phạm trù là võ không hay là nhạc không, mà nó kết hợp hai thứ, mà hai thứ này một cái tụi em quen, một cái tụi em không quen. Khi mà nó kết hợp vào thì nó sẽ hơi bị chỏi một tí. Rất là nhiều cố gắng cho nên tụi em muốn là một cái sân chơi hoàn toàn mới để thử sức mình. Khi mà mình đã thi đấu có thành tích rồi thì cũng muốn là sẽ có một cái gì đó thành tích trong cái đấu trường mới này. Cái phần thi này nó thực sự rất là hấp dẫn, nó thu hút được người xem muốn xem tiếp. Và thực sự chị rất là thích cái thần thái mà cái thần thái cũng như cái cảm xúc mà mọi người mang đến, nhất là Thùy, đúng không? Thùy, chị phải ngồi và chị phải cố gắng chị cận, nhưng mà chị phải nhìn thấy được cái name của em, cái tên của em, bởi vì em có những cái hành động, những cái ánh mắt, những cái lời kêu và nó làm cho người ta muốn coi, nó rất là hấp dẫn. Xin cảm ơn ban giám khảo. Cảm ơn phần nhận xét của giám khảo Minh Tú. Cho Vân hỏi giám khảo Trâm Nguyễn đi. Hôm nay chị thấy nhóm Vô Vi Nam của chúng ta trên sân khấu và kết hợp với vũ đạo cũng như là âm nhạc như thế nào ạ? Quá là hay. Thật ra có nghe qua mà chưa được thấy trước mặt là Vô Vi Nam ra sao. Mà lần thứ nhất là thấy được Vô Vi Nam với võ nhạc nữa, cho nên là rất là hay, vừa hơi lạ mà vừa hay nữa. Cho Mau hỏi cái kẹp cổ đó là cái động tác của Vô Vi Nam hả? Dạ, em xin giới thiệu với chị, đó là động tác gọi là đòn chân tấn công, là đặc trưng và đặc thù của môn Vô Vi Nam. Wow. Em đã từng tập một đoạn trong cái bộ phim Scandal của mình á, là có cái cảnh là bạn đứng lên là kẹp cổ một cái anh nam kia, thế là cũng được học một tí xíu. Ý Trang bay lên cho kẹp cổ được không á? Em cũng giới
giới thiệu với chị, bạn này là cascader nên chị có thể yên tâm. Ôi, vậy là có người đỡ mình rồi phải không? Ủa, Tại sao không? Mời chị. Yes. Hả? Nhưng mà mắc cười quá. Kẹp cổ mà dò ba lê mới ghê chứ. Ok. Ok. Vậy đúng không? Là giữ quá luôn để té luôn không? Làm lại nha. Một tràng pháo tay cho diễn viên Vân Trang ạ. Chúng ta đã được xem một tiết mục rất là nhiều niềm vui, nhiều điều bất ngờ và bất ngờ từ ban giám khảo nữa. Và bây giờ sẽ là một phần rất hồi hộp, số điểm dành cho các bạn. Xin mời 4 vị giám khảo của chúng ta. Đầu tiên là số điểm đến từ giám khảo Vân Trang. Chín điểm. Một số điểm rất cao. Và tiếp theo là số điểm từ giám khảo Minh Tú. Chín với 5 điểm. Và xin mời giám khảo John Huy Trần. Chín điểm. Và cuối cùng số điểm từ giám khảo Trâm Bà Nguyễn. 8,5 điểm. Và bây giờ chúng ta sẽ biết số điểm trung bình của các bạn là bao nhiêu điểm. Số điểm trung bình dành cho nhóm Vovinam 1938 là 9 điểm. Vân nghĩ là một số điểm hoàn toàn xứng đáng với những gì mà các bạn thể hiện trên sân khấu này. Xin chúc mừng các bạn và chúng ta sẽ gặp lại nhau nhé. Cảm ơn các bạn. Em xin cảm ơn ban giám khảo ạ. Sau khi mà biểu diễn xong thì cả nhóm mình đều cảm thấy rất là hưng phấn. Tại vì tuy là có một số lỗi kỹ thuật nhỏ nhưng mà nhóm mình đã cố gắng hết sức. Nếu mà vào vòng tiếp theo thì nhóm hy vọng rằng khi mà làm việc với biên đạo thì sẽ học được nhiều thứ hơn về vũ đạo và cũng như là cái thần thái của mình khi lên sân khấu. Và bây giờ sẽ là đại diện duy nhất của môn phái Vịnh Xuân Quyền. Và quý vị khán giả hãy cùng chào đón nhóm Tốc Độ. Xin chào. Nhóm mình là nhóm Tốc Độ thuộc câu lạc bộ Bình Xuân Sài Gòn. Ý nghĩa của nhóm Tốc Độ đó là lấy nhanh, chế mạnh, lấy tốc, chế lực, nhu cương phối hợp. Đó chính là đặc trưng riêng của Vịnh Xuân Quyền. Chúng tôi lựa chọn môn Vịnh Xuân Quyền bởi vì đây là môn võ có tính ứng dụng rất cao và được rất nhiều nơi trên thế giới lựa chọn để luyện tập bởi vì nó có bộ ứng dụng tay rất linh hoạt. Chúng tôi chưa từng tham gia một chương trình nào có tên là võ nhạc, tức là kết hợp võ và nhạc, bởi vì cái đó cũng nghe rất là xa lạ. Chúng tôi muốn tham gia chương trình này để giới thiệu Vịnh Xuân Quyền đến tất cả các bạn, bởi vì Vịnh Xuân có những cái thế tay, những cái đòn đánh rất là đẹp. Đây là một chương trình lớn và chúng tôi rất háo hức. Khó khăn của chúng tôi khi tham gia chương trình này là thứ nhất là cái phần mà âm nhạc rất là khó vì chúng tôi chưa thử cái nào bây giờ. Còn phần các thế võ với cái nhịp nhảy á
lúc mà chuyển từ này qua cái kia nó thật sự là khá là có chút trục trặc, nó không được uyển chuyển. 4, 5, 6, 7 nhanh, thở đi, 1, 2. Trong các nhóm của bà Nga, chúng tôi ngán nhất là nhóm võ nhạc Taekwondo Việt Nam. Nhưng chúng tôi tự nhủ rằng chiến thắng bản thân mình là quan trọng hơn. Chúng tôi muốn mang tốc độ của Vịnh Xuân lên vòng thượng đài. Và nhóm tốc độ đại diện duy nhất của môn phái Vịnh Xuân Quyền. Trước tiên thì chúng ta nhìn mặt các bạn đúng không? Toàn là những nam thanh nữ tú. Đầu tiên chắc xin được hỏi siêu mẫu Minh Tú. Cái mặt nạ đó là do mình chọn hả? Dạ đúng rồi ạ. Tại sao? Dạ lý do thứ nhất đó là bởi vì như anh chị cũng nói là bọn em là nam thanh nữ tú không à, nên là phải che bớt đi. Tại vì mọi người nhìn mặt nhìn mình nhiều quá thì không có tập trung vào cái lúc mà mình nhảy như thế nào. Nên là che bớt đi để mọi người tập trung nhiều hơn. Cái này là chiêu đó chị. Câu trả lời rất là thông minh ạ. Chị đánh giá cao về cái việc mà các em rất là thông minh trong việc sử dụng cái này. Tại vì á nó che đi cái sự căng thẳng. Và cái mà chị đánh giá thật sự rất là cao đó là cái quyết tâm của tụi em. Cho dù là tụi em chưa bao giờ biết kỹ thuật về âm nhạc hay là kết hợp giữa vũ đạo với âm nhạc, nhưng khi mà nhìn trên sân khấu á, chị thấy được cái tinh thần đồng đội và cái năng lượng quyết tâm của tất cả tụi em. Cho dù á là không thấy được ánh mắt nhưng mà mình cảm nhận được qua những cái mà team của các em thể hiện. Chúc mừng các em. Cảm ơn chị. Thực ra thì nhóm em cũng muốn tâm sự là nhóm em trước đây nói chung em cũng biết mọi người cũng chưa có tiếp xúc gì với âm nhạc và cái khả năng nghe nhạc rất là kém luôn đó, chứ không phải là theo kiểu bình thường nữa. Trải qua cái quá trình tập luyện là cũng cố gắng dữ lắm. Tại vì trước đây thì không nghĩ rằng môn võ Vịnh Xuân của mình có thể kết hợp với nhạc, tại vì nó chủ yếu là đòn tay và cảm giác, nó ít những cái thế gọi là thế đẹp để mà show ra cho mọi người thấy, chủ yếu là cái cảm giác của mình. Thế mà cũng cố gắng. Nói chung là từ đầu đến giờ thì nghe nhạc như là vịt nghe sấm á chị.
nghe mà không có biết nhịp nào beat nào hết á. Em ơi, hôm nay tụi em rất là đẹp. Cái đẹp ở đây là cái sự quyết tâm, cái sự mà mình dám vượt qua những cái mà mình chưa bao giờ có, mình dám va chạm mà mình dám thể hiện, mình dám cố gắng. Cái đó là cái điều đẹp nhất. Em tới đây là chủ yếu là chơi hết mình ạ. Dù mình chơi như thế nào thì cũng là hết mình thôi ạ. Chị biết là Vịnh Xuân Quyền là thiên về tay hơn. Chị cũng hơi bị lo lắng là tại vì nhạc thì phải có kết hợp vũ đạo thì phải đương nhiên là phải có những cái động tác ở chân nữa đúng không anh? Đúng mà rồi. nếu mà chỉ làm tay không thì xem cái gì bây giờ? Nếu như chỉ là tay không thì chị nghĩ là các em cần phải nên làm đều hơn. Em rất có cái năng khiếu, có cái âm nhạc, nhưng mà có một vài bạn ở trong team của mình á thì chị cảm giác giống như là bạn ấy phải đếm theo nhạc và phải làm nhanh giống nhạc, thành ra là có những cái động tác nó lại không có dứt khoát, nó không có mạnh giống như là cái thế võ của mình phải cần có. Cái đó cũng dễ hiểu là tại vì các bạn nếu mà đánh không thì dễ lắm, chứ mà đánh theo nhịp nhạc cái trời ơi, gặp em là em cũng quơ tùm lum đó, cũng không biết phải làm sao hết. Cho mình cho ý kiến á, là khi làm á, phải có cái điểm dừng. Vậy thôi là không có thấy mạnh, mà phải có cái điểm dừng, em biết không? Khi đánh nó phải có cái sức mạnh. Tuy rằng các bạn dùng chỉ là cái tay thôi, nhưng mà có thể dùng hết cái body của mình, cái cơ thể. cái cơ thể của mình, dùng hết cái sức lực với cơ thể mà mình nó bỏ vô. Nó thiếu cái trọng tâm. Nói về cái phần nhảy, cái phần nhảy của các em thì đúng, mình chưa có nhiều kinh nghiệm về võ nhạc, nhưng mình phải biết trong cái chương trình này sẽ có nhiều nhóm chưa bao giờ gặp võ nhạc, thì cuối cùng ai sẽ lên sân khấu và làm tốt và làm không tốt, ai sẽ thành công. Và cái phần thi của các em hôm nay thì cái phần nhảy nó chưa tốt, và cái phần tay, cái phần võ anh cũng hơi thất vọng. Mấy cái khác là hồi nãy là giống bài massage, là đấm lưng, và cái bạn kia chỉ như vậy thôi. Tại sao mình không có cái phần diễn hay một cái gì đó cho nó tới? Và anh hiểu cái lý do tại sao mình sử dụng cái mặt nạ. Nhưng cái gương mặt cũng là một cái phần rất là quan trọng với cái bài của mình. Tại nó giúp đưa ra thêm cái cảm giác, cái cảm xúc. Và nếu mà mình giấu cái mặt đó, và cái mặt mình phải làm một cái gì đó để cho nó máu hơn. Nếu mà cái cơ thể của mình bị đơ thì mình phải có thêm một cái gì đó ở trên đây mà tụi em giấu. Thì anh thấy cái điều đó làm cho cái bài của mình yếu hơn. Cho mà nghĩ là tại giấu á, là tại vì lần thứ nhất biểu diễn cho nên chưa quen làm thằng Thái, cho nên giấu gì rồi rất có lý. Tại vì mấy bạn cũng không có nhiều thời gian để tập, mà cho nên thật ra làm như vậy. Làm như vậy để mình thì mình phải biết mấy bạn không có nhiều thời gian, nhưng bạn nào, nhóm nào sẽ cố gắng và bùng nổ nhanh hơn trên sân khấu. Nhớ cái điều đó nhé. Vâng, cảm ơn phần nhận xét của ban giám khảo. Lúc nãy khi mà Vân xem cái đoạn clip mở đầu thì thấy là có một người thầy, có phải là thầy hướng dẫn của các bạn không ạ? Dạ đúng rồi ạ. Không biết hôm nay có ai đi theo cổ vũ, có thầy đi theo có cùng thầy không? ở dưới ạ. Em mời thầy lên sân khấu được không thầy? Thầy thấy các học trò của mình ngày hôm nay như thế nào ạ? Dạ, trước tiên em xin chào ban giám khảo, kính chào khán giả. Hồi năm 22 tuổi thì em có học cái môn Vịnh Xuân ở bên Hồng Kông. Sau đó là có mang về đây và cùng lập ra cái phong trào, cái phòng tập để cho các bạn đam mê, để chúng ta tập với nhau. Thì những cái đòn của cái môn này nó hơi khác tí xíu. Có thể là chị thấy là có thể là nó như bông, có thể những cái đòn rất mềm, nhưng mà ở trong đó nó gọi là nó có chứa một cái sức mạnh. Khi mà chạm vào thì có những cái đòn mà đối thủ sẽ không ngờ được. Cái môn của em thì không có nhấn mạnh vào cái khả năng đối kháng, cho nên là không có chú trọng vào những cái đánh đấm cho nó nhiều, mà chủ yếu là phải mang cái tính giá trị sức khỏe, nghệ thuật và có một số cái võ đạo trong đó. Em cũng rất vui là được huấn luyện cho các bạn tham gia ở đây. Em hy vọng nếu có cơ hội em sẽ khắc phục những cái điểm yếu mà ban giám khảo đã góp ý. Em rất là cảm ơn. Với những cái chia sẻ của thầy ngày hôm nay và phần trình diễn của nhóm thì Thúy Vân cũng hy vọng là Vịnh Xuân Quyền sẽ thêm một bước đến gần hơn với quý vị khán giả. Xin cảm ơn những chia sẻ của thầy ạ. Xin cảm ơn quý vị khán giả với ban giám khảo. Cảm ơn chị. Vâng thưa quý vị, và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần chấm điểm dành cho nhóm tốc độ. Và đầu tiên, xin mời số điểm của diễn viên Vân Trang.
7 điểm. Xin mời siêu mẫu Minh Tú. 7.5 điểm. Và tiếp theo sẽ là số điểm của giám khảo John Huy Trần. 6 điểm. Và cuối cùng là số điểm của giám khảo Gemma Nguyễn. 7.5 điểm. Chúng ta đã có số điểm của ban giám khảo và bây giờ sẽ là số điểm trung bình dành cho các bạn. 7 điểm. Một lần nữa xin được cảm ơn phần trình diễn của nhóm Tốc Độ và xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể vào bên trong hậu trường. Bài trình diễn hôm nay của nhóm chúng tôi chưa thật sự tốt. Chúng tôi rất hy vọng là chúng tôi sẽ có được cơ hội để vào vòng tiếp theo. Bởi vì chúng tôi sẽ dành nhiều thời gian hơn để luyện tập cũng như là hoàn thiện bản thân mình thật tốt để có những bài trình diễn xuất sắc và hoàn thiện. 2, 3, yeah! Và thưa quý vị, lúc nãy chúng ta đã được nghe một trong những nhóm thí sinh nói là trong bảng này thì họ sợ nhất. Đó chính là nhóm thí sinh tiếp theo mà Thúy Vân sẽ giới thiệu ngay sau đây. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần trình diễn của đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam. Xin chào, chúng tôi là đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam và chúng tôi đến từ đội tuyển quyền Taekwondo Việt Nam. Nhóm có tên là đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam là vì nhóm có những thành viên đến từ đội tuyển quyền Taekwondo Việt Nam. Nhóm đã tham gia biểu diễn võ nhạc cách đây 7 năm khi mà lần đầu tiên biểu diễn tại lễ khai mạc Đại hội Thể dục Thể thao năm 2010 tại thành phố Hồ Chí Minh. Và những năm trở lại đây thì nhóm đã có những bài võ nhạc riêng của nhóm và rất là được mọi người đón nhận. Việc tập nhảy có ý nghĩa rất lớn thì nó hỗ trợ quan trọng cho việc tập luyện kỹ thuật chuyên môn cũng như là thi đấu quyền Taekwondo. Thì qua các bài tập nhảy thì nó giúp chúng tôi cảm thấy tự tin, thoải mái và có được sự khéo léo cũng như là phối hợp được các động tác toàn thân. Một phần cũng thể hiện được tinh thần đồng đội trong các bài thi đấu cũng như là các bài biểu diễn. Nhóm tham gia chương trình đấu trường võ nhạc đó là vì nhóm muốn mọi người thấy được một cái màu sắc mới trong võ thuật cũng như là phát triển được phong trào tập luyện thể dục thể thao nói chung và Taekwondo nói riêng. Mục tiêu của team muốn đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam V-Lions trong vòng 1 lần này đạt được là phải có một cái sự di chuyển mượt mà trong từng nhịp nhạc qua các bước vũ đạo và võ thuật. Thì tôi muốn các bạn kết hợp hai yếu tố này hòa quyện với lại âm nhạc. Thông qua cái vòng đầu tiên này thì đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam thì muốn đem đến một cái bài biểu diễn mới, một cái màu sắc mới, thể hiện được cái sự đoàn kết, giúp đỡ lẫn nhau, vượt qua những khó khăn và chinh phục những cái thành công sắp tới. Và đó cũng chính là tinh thần của bộ môn Taekwondo. Các nhóm của đấu trường võ nhạc, các bạn hãy chờ đấy. Chúng tôi sẽ đem đến những điều bất ngờ. Đi thì vô! Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down.
những cái tổ hợp rất là đẹp đúng không anh? Đúng rồi, dạ, là mấy cái tổ hợp nó hay vì tụi em diễn cái bài này tụi em không có nhảy mà tụi em nhảy bằng mấy cái động tác võ thuật. Đó là cái hay trong cái bài này. Nó không phải là nó không có phân biệt là đây là võ thuật và boom đây là nhảy múa. Tụi em đúng rồi, mix với nhau, nó kết hợp rất là tốt, cái thần thái rất là giỏi. Nhưng mà hồi em xem là em thấy cái này đúng là vũ công hơn là võ công. Thiệt luôn, có nghĩa là các bạn nhìn ra giống như là một dancer rồi. Dạ. Nhưng mà có thấy những cái thế mình võ. thấy cái âm nhạc trong cái cơ thể của các bạn. Đúng rồi. Mà em thích nhất, em thích ở taekwondo là em thích cái chân mà đá thẳng lên. Trời ơi, quá dễ sợ. Đẹp quá chừng luôn. Đẹp, dễ sợ đẹp. Cho mình thấy lần nữa được không, please? Đá thẳng lên á. Wow! Quá đẹp luôn. Chị có biết là người đàn ông kế bên chị cũng là taekwondo đó. Đúng rồi, chuyên môn của chị luôn, cho nên chị rất là yêu thích cái nhóm này. Từ nhỏ lớn là học musical form đó, là theo võ nhạc là cũng làm form giống như vậy, cho nên cũng quen mắt, cũng thấy thích. Có một cái phần nhào lộn á là bên Mỹ nó kêu bằng tricking, cũng rất là tuyệt vời. Hơi bị té chút xíu ở đây nhưng mà chắc lần sau chắc sẽ sửa lại được, phải không? Rất là hay, rất là hay. Cái kỹ thuật của tụi em á quá là giỏi. Một cái là anh muốn nói là đây chỉ là cái tuần đầu tiên nhé. Và tụi em lên cái sân khấu và có một cái bài thi hay như vậy thì anh rất là tò mò nếu mà tụi em đi sâu hơn đó, tụi em có thêm mấy cái bất ngờ gì nhé. Và cái điều anh thích nhất trong cái bài này nhá thì Yama nói hết rồi về cái kỹ thuật và cái cách tụi em diễn, nhưng mà anh thích cái đội hình trong cái bài này. Nó cũng có một chút xíu câu chuyện như cái lời trong cái bài hát Don't Let Me Down. Xong cuối cùng tụi em gặp nhau và bắt tay nhau, xong gặp nhau cái đội hình cuối, xong mỗi người cái tay lên. Đúng rồi, nó rất là ý nghĩa. Và anh cũng không có nghĩ là trong cái chương trình này ai sẽ có một cái sự sáng tạo như vậy. Đó là một cái bất ngờ rất lớn. Thì anh chỉ muốn nói với tụi em nha, giữ cái sự bất ngờ này, vì mấy cái tuần tiếp theo đó, nếu mà mình bắt đầu ở đây nè, mình phải tìm cái cách gì để nhảy lên, nhảy cao hơn nữa. Ok, chúc mừng các em. Cảm ơn giám khảo John Huy Trần. Thật ra các bạn giỏi nhị á thì tiếp tục Yama sẽ mong đợi nhiều nhất từ các bạn đó. Đó cũng là áp lực dành cho các bạn đó. Và bây giờ xin mời siêu mẫu Minh Tú. Về cái phần thể hiện, về thần thái, cái bài biểu diễn các bạn hấp dẫn, âm nhạc hấp dẫn, những cái biểu cảm gương mặt cũng rất là hấp dẫn. Nó có lên xuống từ ánh mắt nhìn nhau, hoặc các bạn cho được cái lửa đó. Và thật sự thì không có gì để nói nữa, nãy giờ người ta khen nhiều quá rồi. Mà thấy rõ cái tinh thần của nhóm này ha. Các bạn ở đây đều là đai đen hết không, đúng không? Wow, còn tuổi rất là nhỏ nhưng mà đã học được đai đen. Ngưỡng mộ lắm, tại hồi đó em cũng học, em biết. Đó em cũng có cái đai màu đen kìa. Chị Kỳ quá luôn á, chị Kỳ thiệt luôn á. Đẹp. Em hâm mộ chị Kỳ. Đúng rồi. Và bây giờ sẽ là số điểm của ban giám khảo dành cho đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam. Và số điểm của giám khảo Vân Trang 9 điểm. Và tiếp theo là số điểm của giám khảo Minh Tú 9,5. Và số điểm đến từ giám khảo John Huy Trần 9 điểm. Và cuối cùng đó chính là số điểm của giám khảo Yama Nguyễn 9 điểm. Và tổng điểm trung bình của các bạn chính là 9,1 điểm. Chúc mừng các bạn, một số điểm cũng rất là cao. Và các bạn có thể tự hào về những gì mà các bạn đã thể hiện trên sân khấu của đấu trường võ nhạc ngày hôm nay. Xin cảm ơn các bạn, chúng ta sẽ gặp lại sau nhé. Nhận được số điểm cao từ ban giám khảo thì nhóm cảm thấy rất là vui. Nhưng bên cạnh đó cũng có một tí lỗi, cho nên nhóm cũng thấy rất là tiếc. Bởi vì vậy nhóm sẽ cố gắng hơn nữa ở những vòng tiếp theo để chinh phục những khán giả khó tính. This is us! Và bây giờ chúng ta sẽ đến với nhóm thí sinh cuối cùng trong bảng A của vòng đầu tiên chương trình đấu trường võ nhạc. Hãy cùng chào đón trên sân khấu này nhóm
2 giờ sáng. Xin chào. Nhóm của chúng tôi là nhóm 2 giờ sáng, đến từ câu lạc bộ Taekwondo quận Phú Nhuận. Yeah! Chúng tôi đặt tên nhóm là 2 giờ sáng là do trong nhóm các thành viên ở độ tuổi rất là khác nhau. Có những người thì đang đi học, có những người thì đã đi làm rồi. Mọi người chỉ có thể tập trung và tập luyện cùng nhau được từ sau 10 giờ tối. Và thường thì sẽ tập tới 2 giờ sáng mới đi về. Cho nên là nhóm quyết định là đặt tên là 2 giờ sáng. Sau 10 giờ tối chúng tôi mới có thể gặp nhau để tập luyện được. Vì vậy mà cái giờ tập nó rất là khó khăn. Các thành viên trong nhóm đều chưa có làm quen nhiều với cái vũ đạo, đòi hỏi là chúng tôi phải cần nhiều thời gian để mà có thể bắt kịp được về cái vũ đạo và âm nhạc. Trong vòng thượng đài thì nhóm chúng tôi quyết định sử dụng những kỹ thuật, những đòn đá nâng cao của Taekwondo kết hợp với nền nhạc sôi động, tiết tấu nhanh để tạo nên một cái màu sắc thật là mạnh mẽ, đánh bật lên cá tính của nhóm để cho vòng đầu tiên xuất hiện mọi người ấn tượng và nhớ đến nhóm hoài. Trong bảng A thì có rất nhiều đối thủ mạnh. Tuy nhiên không vì thế mà đội chúng tôi sẽ nản lòng, mà chúng tôi sẽ cố gắng quyết tâm tập luyện để vượt qua đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam. Nhóm của chúng tôi hy vọng sẽ đem đến chương trình một màn trình diễn thật là đặc sắc và ấn tượng. 1, 2, 3, go!
chị Vân Trang, chị thấy cái phần trình diễn vừa rồi như thế nào? Các bạn nói sao chứ Trang thấy các bạn sẽ là một cái đối thủ rất là đáng gờm trong cuộc thi này so với các đội khác. Không phải chỉ có Taekwondo Việt Nam lúc nãy không đâu, mà các bạn mới chính là đối thủ đáng gờm. Bởi vì Trang cảm thấy là trong cái bài nhảy của các bạn có một cái cao trào rất là rõ ràng. Có nghĩa là đúng là tất cả các bài nhảy nãy giờ thì em thấy là khen thì cũng khen nhiều, nhưng mà chính xác bài này mới là cái bài có cao trào đây. Nhiều cao trào luôn. Dạ, và rất đúng là rồi nhiều. Và có một cái là mình phải wow lên một cái và rất là đã. Và các bạn có một cái mà lúc nãy Trang có nói với lại đội trước là Trang muốn thấy những cái động tác đá của Taekwondo nhiều hơn, và rất là thích là tại vì các bạn đã làm thỏa mãn được cho Trang trong cái vòng này. Trang đã thấy được cái điều đó. Tại vì không biết lần sau có được mời nữa hay không, thành ra là nhiều khi không có được thấy nữa, chỉ được bật tivi thấy mấy bạn thôi. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Theo Trang nghĩ á, theo kỹ thuật á, thì nó hơi yếu hơn trước. Kỹ thuật của Taekwondo, của cái kiểu đá, cái kiểu đánh nè, có nhiều chỗ á, Trang feel hơi bị confused, là tại vì có nhiều chỗ rất là hay, giống như cái khúc mà đá trên trời đây nè, rồi cái chỗ mà em đá ở ngay cái sao vòng tròn đó, cái đá gì nè rất là đẹp. Mà có nhiều nơi thì giống như là mình không có care gì, giống như là mình give up. Mà cái khúc mà em đá ở giữa đó, em làm thêm mạnh hơn chút. Cái khúc mà em xoay vòng á, em cái đá cho nó dính á, cho nó mới đẹp. Giống chị Trang nói cái bài trên sân khấu tốt, tụi em đã làm tốt nhá. Thì tụi em nhớ cái khoảnh khắc vừa rồi trên sân khấu, cái cảm giác tụi em đã có trên sân khấu, nhớ cái cảm giác này. Và anh hy vọng cái này sẽ giúp tụi em có thêm lửa để tiếp tục thi trong cái chương trình này, vì tụi em xứng đáng đứng ở đây. Cảm ơn giám khảo John Huy Trường. Và xin mời sư mẫu Minh Tú. Cái màn trình diễn này như chị Trang nói á, là có rất là nhiều cái cao trào. Thì thật sự là các em phải cảm ơn biên đạo của tụi em, vì đã tạo nên một cái bài nó có nhiều điểm nhấn rất là nhiều. Có đôi lúc á, có một vài bạn quên cái bài á, quên cái nhịp á, ngay cái lúc mà em đá cái miếng gỗ, đúng không? Đó thì chị chỉ có một cái góp ý nhỏ rằng á, là nửa cái bài đầu á phải chi á, cái tinh thần của nửa bài sau á các em mang lên bài đầu luôn thì nó tuyệt vời. Cái nửa bài đầu giống như nó chưa có vô lửa, nó chưa vô đến chưa cái nhập. khúc mà bắt đầu được mọi người vỗ tay thì lúc đó các em mới thực sự là năng động lên cái cách diễn mặt của các em. Còn nửa bài đầu thì nó hơi kiểu như là ok, kỹ thuật everything ok, nhưng mà vẫn chưa thấy được là đang có bỏ cái sự quyết tâm, như là đang thật sự là lên sân khấu để mà chinh phục khán giả hay là chinh phục ban giám khảo. Chị có thể Em cảm ơn. Nhưng mà rất là chúc mừng các em có một cái bài thi rất là thành công. Và chúng ta đã có được phần nhận xét của ban giám khảo, và bây giờ sẽ là số điểm của ban giám khảo dành cho nhóm 2 giờ sáng. Số điểm của giám khảo Vân Trang 9 điểm. Xin mời giám khảo Minh Tú 9 điểm. Và số điểm đến từ giám khảo Johnny Trần 8 điểm. Và cuối cùng số điểm của giám khảo Gemma Nguyễn 8.5 điểm. Như vậy là chúng ta đã có số điểm của ban giám khảo dành cho các bạn, và bây giờ sẽ là số điểm trung bình của các bạn. 8,6 điểm. Xin chúc mừng các bạn. Sau khi trình bày xong phần thi của vòng 1 thì nhóm của mình hơi mệt nhưng mà rất là vui, bởi vì thời gian qua những cái công sức tập luyện rất là nhiều của nhóm cũng đã đến ngày mà nhóm thể hiện tất cả mọi cái cá tính của mình, tất cả những cái sự chuẩn bị của mình, thì mình cũng đã nhận lại được một số điểm xứng đáng với cái công sức của mình bỏ ra, nên là nhóm cảm thấy rất là vui. Thời gian đi tập của vòng 1 á, thì nhóm có những cái cập rập về cái lịch đi tập, thời gian đi tập của mọi người không có giống nhau, nhưng mà nhóm cũng sẽ cố gắng để giữ sức khỏe của mình để đầu tư bài biểu diễn của vòng 2 thật là tốt. 1, 2, 3, yeah! Thưa quý vị, và bây giờ trên sân khấu đó là 5 nhóm thí sinh đã thi đấu và cống hiến hết mình trên sân khấu này, và họ cũng đã nhận được những số điểm từ ban giám khảo. Và bây giờ Thúy Vân xin được công bố kết quả. Nhóm An Toàn đầu tiên
Xin được chúc mừng nhóm đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam 9.1. Nhóm an toàn tiếp theo. Xin được chúc mừng nhóm Vô Vi Nam 1938, 9 điểm. Nhóm an toàn tiếp theo. Xin được chúc mừng nhóm Giờ sáng 8,6. Thế Vân xin mời ba nhóm an toàn chúng ta có thể lui vào bên trong hậu trường. Một lần nữa xin được chúc mừng các bạn. Chúng ta còn lại nhóm Thanh Long và nhóm Tốc Độ. Và Thúy Vân xin được mời nhóm Thanh Long và nhóm Tốc Độ sẽ tiến vào phía giữa sân khấu. Hai nhóm thí sinh sẽ nhận được sự bình chọn của 101 khán giả tại trường quay. Và chúng ta sẽ không tính số điểm mà ban giám khảo đã dành cho các bạn trước đó. Và nhóm thí sinh nào nhận được số điểm cao hơn, nhóm thí sinh đó sẽ là người đi tiếp vào vòng tiếp theo. Tất cả quý vị sẽ có 30 giây để bình chọn cho nhóm thí sinh mình yêu thích nhất. Và Thúy Vân xin được lưu ý, mỗi khán giả ở đây chỉ được bình chọn cho một nhóm thí sinh mà thôi. Và 30 giây của quý vị bắt đầu. Và Thúy Vân đã có kết quả. Và bây giờ Thúy Vân xin được công bố nhóm thí sinh sẽ đi tiếp vào vòng tiếp theo. Xin được chúc mừng đội Thanh Long với 56 phiếu bình chọn. Như vậy là với 45 phiếu xin được chia tay với nhóm Tốc Độ. Xin cảm ơn các bạn đã đến với chương trình. Vâng thưa quý vị, rất tiếc là vòng đầu tiên ở bảng A thì chúng ta phải chia tay với nhóm Tốc Độ. Trước tiên là cho nhóm em cảm ơn chương trình vì đã tạo ra một sân chơi rất là thú vị để cho nhóm chúng em được tiếp cận với lại âm nhạc và kết hợp âm nhạc cùng với võ thuật. Đó là một điều rất là mới lạ và chúng em đã học được rất là nhiều thứ từ chương trình này. Thì có thể sau này trong lớp Vịnh Xuân sẽ có một cái bài học liên quan đến kiểu như là Vịnh Xuân cùng với nhạc, nó sẽ mới lạ hơn. Vâng, xin được cảm ơn sự chia sẻ của nhóm Tốc Độ. Và xin chúc cho các bạn sẽ có thật nhiều những thành công trong tương lai, cũng như là chúng ta sẽ tiếp tục yêu mến Vịnh Xuân Quyền và càng ngày càng tập luyện tốt hơn nhé. Và Thúy Vân xin được mời 4 nhóm còn lại chúng ta sẽ lên sân khấu ạ. Và thưa quý vị, như vậy là tập phát sóng đầu tiên của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc đã kết thúc tại đây. Và Thúy Vân xin được chúc mừng 4 nhóm đã bước vào vòng tiếp theo, đó chính là vòng tranh tài. Chương trình Đấu Trường Võ Nhạc do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông giải trí Điền Quân thực hiện và với sự đồng hành của thương hiệu vui chơi giải trí Sun World. Và quý vị nhớ đón xem tập phát sóng tiếp theo của chúng tôi vào lúc 19h30 thứ Bảy tuần sau nhé. Còn bây giờ Thúy Vân xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Đó là một sai lầm rất lớn. Nhớ cái tiêu chí của chương trình là võ thuật rất là quan trọng, nhưng vũ đạo vẫn quan trọng luôn nha. Cái bài biểu diễn này rất là ấn tượng. Đây là một cái màn trình diễn mà khiến mình nổi da gà. Đón xem tập 2 Đấu Trường Võ Nhạc phát sóng vào lúc 19h30 ngày 21 tháng 4 năm 2018 trên kênh HTV7. Thương hiệu vui chơi giải trí Sun World hân hạnh đồng hành cùng chương trình.